Thằng em hai đang tô màu thì nó ăn nguyên cái bút chì màu luôn. Ủa gì vậy? Đây không phải bút màu mà sinh gôm á. Công nhận thằng em hai có mấy món kẹo độc lạ ghê. Hết kẹo mút hình điếu thuốc rồi tới xin gom bút chì màu. Cùng mất ban kẹo bút chì màu của thằng em hai nha. Hai thử cái màu hồng trước đi. Nó lại thơm mùi dâu luôn á. Ăn thay. Đúng là kẹo rồi đấy ơi. Ở bên trong nó có nhân nữa nè. Ngon đấy ơi. Nhưng mà có điều nhai hơi mỏi mồm. Còn 4 vị lận viên màu kem đi. Cái này thì thơm mùi kem ấy đấy. Vị em này sẽ thiên về chua chua ngọt ngọt. Ngon thiệt đấy ơi. Nên thử nha.